nước. Đấy. Xi măng á. Đúng rồi. Xuống đây. Ôi ôi. Ôi ôi, bao phê luôn. À. Tự. Vô miệng rồi. Đây nè, đây lớn nè. Ồ, làm đây bao phê luôn cơ. Đây. Thôi. Nó lên cao quá rồi nó trốn xuống hết rồi, nó sợ người ta bắt nó đó.
Đây là gần núi nè, đó. Cái cách tạo ra một mô hình ngọn núi đầu lâu cho phim Godzilla đánh với kinh công. Thêm một cái đầm. Tại vì lấy đây để đắp đầy nên là cái ngọn núi có một cái dòng sông hoặc là một cái hồ hoặc một cái đầm. Rồi. Mấy đứa đâu, nhà gần đây không? À, Bình Phước hả? Bình Phước xuống núi mà đâu có biển đâu. Xuống đây thấy biển mê quá hả? Con heo quỳnh này. YouTube rồi nè. Ồ, quá đã luôn. Ở Sài Gòn. Nhớ DHC Go nha. DHC Go. DHC Go.
Rồi. Đây trưa cuối tuần rồi, đông quá đông. Trưa cuối tuần rồi, đông quá. Hello. Gặp lại hả? Để đi xuống dưới kia coi chắc giá cũng có một giá. Mình quay bằng cái tay cầm, không phải gimbal, thử coi nó đỡ rung hơn gimbal nhiều hơn. Nó cũng rung rồi. Ôi. Mười giờ 12 phút sáng. Đến 12 giờ trưa là phải trả phòng về. Cá bán làm sao vậy? Hả? Cái này cá cam hay cá gì? Hả? Cá sồng hả? 50.000 con hả? Còn mực này bán làm sao? Vậy hả? Ủa con cá này ăn bán thì bán kèm với gì? Vậy hả? Mày lấy một con đi. Một con này với lại 5 con mực. Ủa? Ốc này ốc gì vậy? Hộp này bán làm sao? Hộp này 100.000 hả? Đây bán thêm hộp này nữa đi nha. Có. Mời mình chơi hả? Ủy ban nhân thị trấn Long Hải thông báo nghiêm cấm hoạt động buôn bán tự phát, tập trung buôn bán tại khu vực khu di tích lịch sử văn hóa và dưới bãi tắm. Sau này mà mực này bán sao? 10.000 một con hả? Bắt đầu từ ngày 25 tháng 2 năm 2024 và ngày 16 âm lịch. Ủy ban nhân thị trấn Long Hải sẽ kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm. Theo quy định của pháp luật. Đây cho đẹp. Cho đẹp. Là hết 200 hả? Không bớt được đồng nào hết. Đã tự gây ảnh hưởng đến vệ sinh môi trường và nguy cơ mắc an toàn giao thông. Để đảm bảo vệ sinh môi trường và an toàn giao thông tại khu vực khu di tích lịch sử văn hóa Vinco và dưới bãi biển từ khu vực công viên Vinco đến bãi tắm An Bình, Ủy ban nhân thị trấn Long Hải thông báo nghiêm cấm hoạt động buôn bán tự phát, tập trung buôn bán tại khu vực khu di tích năm 2024. Ủy ban nhân thị trấn Long Hải sẽ tiến hành kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm. Ốc này là ốc tỏi hả? Nghe mùi tỏi thì sao? Ủy ban nhân thị trấn Long Hải yêu cầu các tiểu thương buôn bán hàng rong tự phát tụ họp buôn bán tại khu di tích lịch sử văn hóa Vinco và dưới bãi biển từ khu vực công viên đến bãi tắm An Bình chấp hành nghiêm túc dù khu di tích lịch sử văn hóa Vinco và dưới bãi biển từ khu vực công viên đến bãi tắm An Bình. Trong thời gian qua trên địa bàn thị trấn đã xảy ra tình trạng ghẹ bán sao? 200.000 hả? 200 được mấy con? Em bưng đi ha? 200 nó cân. Hai con đó 2 kg hả trời? Dữ vậy hả? Má ơi. 2 con ghẹ mà 2 kg. Cá nướng, mực và tỏi. Đây 200.000.
Thuram đã nổi lên quá hay trong thời gian vừa này. Và hai pha rất được từ Ba Lan. Cầu Gianluca Bazzini. Bên phải là Dybala. có em cái cam Dybala và giờ Carlos sáng Augusto. chưa đem hải sản nó rồi mà ông tỏi còn Bây giờ thì Đúng là cái sửa không phải là 4-3 nữa mà là giờ còn mày nó cam hết đây nhiều sau không là Dybala. cái gì nữa Ôi, Chicken Plus Baco, Chicken đến 5/15. là một lốc tiêu đỡ súp vàng Hả? nước ba ra ba hỏi cốc nước Ra gọi hỏi cho ba luôn đi. Để nhắm nước gọi nè, con nè. Best seller nè, bán đắt nhất nè, những món này nè. Cái này đó hả? mấy nước ngọt tươi nè là sao chưa hiểu Em ơi. ủa chị Đợi xíu. chị lấy em nữa gà sốt ngũ vị lại cho em hỏi là nước ngọt tươi là sao chị Tươi này mình sẽ được thoải mái không giới hạn, tại vì nó có đằng kia với giá là 15.000 một người, tính theo đầu người. dạ lấy em nữa gà sốt ngũ vị lại Một 2 người ly thôi. một người hai Tính theo người đầu người. Vậy hả? chị em lấy thì thêm 2 ly nước ngọt tươi cho chị Nha, để xem mấy chiến gì cho mình không. có cơm có Cái quầy uống lại đâu này là gia vị ăn salad ốc cải cà chua, ăn đu đủ giòn giòn hết tôm, salad ăn đu đủ rồi giòn giòn. bắp cải cà chua cái xấu Sốt thú vị là mu tạt mật ong, sốt mayonnaise. chén sốt chén chấm cơm Nồi cơm gì vậy? Ủa là cơm là sao? Cho ăn kèm luôn hả? dạ Nguyên quầy trên này mình sẽ được lấy hết miễn phí hết. Vậy hả? Ở dĩa có bàn, ở bàn có dĩa. Ở bàn có dĩa với chén, lấy cái dĩa tới đây đựng salad với cơm ha. Ly mình tự lấy nước luôn, lấy bao nhiêu cũng được, lấy thoải mái không biết này. Ly đâu? Có ly rồi, thấy rồi. Rồi ok. Lấy một thứ ít thôi, đúng rồi. Ôi ngon liền. Này rong biển nữa nè. Để đi gió mà để trên đây cho núp đi. Gió nó tạt á. giàu quá bà thấy lâu lâu tôi bị đốt Ôi xé mỏng mỏng quá, xé nhiều phần to xẹo cố gắng xé thôi chứ sao. Xé làm xoắn nó ngay khớp cái khớp xương của nó đó thôi rồi xé từng rồi giờ là xé miếng này rồi đó. Ôi ngon nha. Ôi cứ để đó đừng có ăn lát mình đang đúng rồi. Được chưa? Rồi ăn đi con thánh thần amen. là hữu từng lõi luôn
bột. Rồi ăn thử đi, ăn review đánh giá nha. Khi ăn nó được dầu, đậm đắng, chua, nóng cay. Ăn thử bông. Cay hơn. Mấy vật thịt ra này. Đậm mà. Cái gia vị nó hơi độc đáo á. Ngon á. Thơm em, con ớt cũng ngọt, rất thú vị, một loại mật ong. Đúng rồi. Nhưng mà kim chi nó hơi đắng, chứ nó không có chua hoặc cay mình tưởng tượng, nó hơi đắng, nó hơi nhẫn á. Ăn đu đủ nè. Là tôi chủ nè. Ăn biển nè. Biển ăn ngon lắm. Vừa. Chua. Làm vlog nữa rồi. Này nó làm vlog rồi. Thôi rồi mấy Hãy đùi nè. Ăn thử miếng đùi coi, đánh giá coi sao. rang từ nãy cũng mất mùi vị vô á. Rồi giờ ăn xong rồi nha, để coi food reviewer đánh giá bao nhiêu điểm nha. Ăn điểm 10 nha. Đánh giá bao nhiêu điểm? Đợi food review uống nước rồi. 9 điểm. Cân đối giữa chất lượng, số lượng và giá tiền. 3 yếu tố đó giống như là bữa review cái omachi vậy. Giữa chất lượng nè, giữa cái số lượng và với lại cái giá tiền nữa. 9 điểm. 9 điểm gà không được giòn. Gà 9 điểm, gà không được giòn. Nhưng mà ăn 2 người thì no. Mua nửa con gà được rồi. Phong cách phục vụ thì cũng bình thường. Nhưng mà quán thiết kế thì sang trọng, rộng rãi, nó ngồi thoải mái. 9 điểm nha. Ok chưa?
Uống cái gì mà ngon dữ vậy? Khoai môn hả? Cái gì tím tím? Ôi. Ôi ôi, ngon ghê không? Kết thúc một cái tour 2 ngày 1 đêm đi Vinco Long Hải. Cái gì đấy? Chả biết cà phê. Uống kiểu hồi đó. Cái áo này đi tiện ghê tao. Đây. Tới rồi, khóa lại. Rồi về thôi.